Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Tết sắp đến rồi các bạn. Đừng quên muối một hũ dưa cải chua để ăn kèm với các món ăn trong ngày Tết nhé. Thịt kho, đồ chiên rán, có dầu mỡ. Nếu có cải chua ăn kèm chống ngán thì ngon tuyệt luôn. Cách muối cải chua này rất đơn giản, chỉ với nước và muối. Không cần đến giấm, đường hay là nguyên liệu gì khác. Thành phẩm vàng giòn đẹp mắt, không bị nhũng hay nhớt. Mùi vị thơm ngon sẽ giúp nâng hương vị cho các món ăn ngày Tết của gia đình bạn nhé. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để muối dưa chua thì các bạn dùng cải bẹ, cải sậy hoặc là dưa cải củ để muối cũng được. Mình thì thích ăn dưa cải củ hơn, nhưng ở đây rất là khó tìm mua được. Hôm nay mình mua được 2 kg cải sậy nè. Các bạn chọn cây có bẹ lá to, lá xanh không bị dập nát là được ha. Chọn cải bánh tẻ hơi già một chút nha, không mua quá non nha các bạn. Cải ở đây không to như là cải ở Việt Nam. Mình mua hết gần 10 đô cho 2 pound đó, tức là 1 kg đó các bạn. Các bạn có thể để cả cây hoặc là tách lá ra cũng được. Sau khi phơi và rửa sạch sẽ, mình cắt nhỏ thành khúc vừa ăn thì sẽ nhanh ăn hơn ha. Cải mua về mình đem đi phơi nắng, có thể treo lên dây hoặc là mắc áo như thế này, rồi mình đem đi phơi nắng nha. Phơi một nắng là được rồi. Còn nếu không có nắng, các bạn có thể treo lên hông gió cho cải héo bớt là được. Bạn nào có lò sấy thì mình bỏ vào lò sấy 50 độ C trong khoảng 2 tiếng ha. Phơi hay hong cải cho héo bớt giúp cải giòn hơn khi muối đó các bạn. Trong lúc chờ đợi, mình đi nấu nước ngâm cải. Muối để cải lên men tự nhiên rất là đơn giản. Cho vào nồi 4 lít nước, rồi mình cho vào 160g muối biển. Muối hột nha các bạn, tương đương khoảng 4 muỗng canh vung, hòa tan. Nếu thời tiết nóng, mình pha như thế này là đủ để cải lên men rồi. Còn nếu chỗ nào trời lạnh như chỗ của mình ở thì mình thêm 1 muỗng canh đường nữa nha. Đường giúp thúc đẩy quá trình lên men nhanh hơn đó. Còn thời tiết nóng như ở Sài Gòn thì mình chỉ cần cho muối là được nha các bạn. Hòa tan muối và đường và mình đun sôi cho nước sôi trong khoảng 1 phút, rồi mình tắt bếp và đợi nguội. Bình thủy tinh mình dùng để muối cải dung tích là 4 lít nên mình pha 4 lít nước luôn. Phần dư mình sẽ dùng để tráng lọ hoặc là dụng cụ cho sạch. Cải sau khi đã héo rồi thì mình đem đi rửa sạch hết bụi bẩn nha. Cải này mình đã rửa sạch rồi. Các bạn lưu ý là mình nhớ vạch những cái nách lá, kẽ lá. Mình rửa cho kỹ nha. Bụi bẩn hay ẩn trong những kẽ lá này rất là nhiều. Rồi mình để cho ráo nước ha. Cắt thêm một nắm hành lá, cắt khúc như thế này. Và sắc mỏng hành tím để mình muối chung cho thơm. Cải sau khi đã ráo nước, mình đem cho vào hũ thủy tinh nè. Các bạn dùng hũ bằng thủy tinh, sành sứ để muối thì bảo đảm sức khỏe và chất lượng thành phẩm nha. Hũ này mình đã rửa sạch và sấy khô trong máy rửa chén. Hoặc là các bạn tráng bằng nước sôi. Nước muối lúc nãy mình vừa nấu để tráng cũng được nha. Mình làm kỹ bước này để tránh tình trạng dưa bị nổi ván và bị nhớt đó các bạn. Rồi mình cho nguyên cây cải vào đây ha. Hũ này mình cho vào được 3 cây cải. Và mình thêm hành lá và hành tím nè. Nước muối đã nguội hẳn thì mình cho vào ngập cải luôn nha. Mình dùng thêm một cái chén nhỏ để nén cải xuống cho bảo đảm là nước ngập đầy cải ha. Rồi mình đậy nắp lại và để trong nơi ấm áp cho cải lên men.
Ở Việt Nam có nắng đẹp, mình nên đem hũ dưa ra phơi nắng khoảng nửa buổi, sau đó mình đem để nơi thoáng mát, khoảng 2-3 ngày sau là ăn được rồi nha. Bên mình thì lạnh nên mình đem vào nhà, có thể bạn để ở gần lò sưởi, để khoảng 3 đến 5 ngày là dưa vàng rồi các bạn. Bây giờ mình lấy ra cho các bạn xem nè. Mở nắp ra là thấy mùi thơm đặc trưng của dưa chua rồi. Nước không bị ván nè, không bị bọt. Nước dưa vẫn trong và hoàn toàn không bị nhớt nha các bạn. Cây dưa chín lên màu vàng đều đẹp mắt lắm. Đặc biệt là dưa vẫn giữ được độ giòn nha. Thử bẻ lá kêu giòn tan luôn nè. Khi ăn có vị chua nhẹ, không còn vị hăng gắt của cải xanh là dưa đã chín ngon rồi đó các bạn. Cải này mình muối nguyên cây và khui khá gấp để quay cho các bạn xem, nên sâu bên trong nó còn hơi xanh một chút nha. Chỉ cần để thêm 1 đến 2 ngày nữa là sẽ vàng đều bên trong luôn. Lưu ý mình nên ăn khi dưa đã chín đều để bảo đảm hương vị thơm ngon nhất của dưa cải chua nha các bạn. Mình có muối thêm một hũ dưa cắt nhỏ để nhanh ăn hơn nè. Dưa cũng vàng đều và thơm lắm các bạn. Ăn dưa muối với lượng vừa phải có lợi cho sức khỏe lắm. Trong dưa muối có hàm lượng lợi khuẩn, tăng cường hệ miễn dịch và tiêu hóa, kích thích hệ tiêu hóa hoạt động hiệu quả. Độ chua của dưa này đang vừa để ăn sống luôn nè. Nếu ăn không hết, dưa đã chua hơn thì mình dùng để nấu canh, kho hoặc là xào là hết sảy luôn. Nhớ là bảo quản trong tủ lạnh để dưa không bị quá chua nha. Khi ăn mình dùng đũa sạch để gắp dưa, không đổ phần còn dư vào hũ để tránh hũ dưa bị hư nha các bạn. Chúc các bạn làm dưa chua thành công để gia đình mình thưởng thức dịp Tết này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.